Làm sao để giữ lại thiết kế sau khi thoát khỏi nhóm Canva? Xin chào mọi người, chúng mình là Hỏi Suppler. Trong video ngày hôm nay, bọn mình sẽ hướng dẫn mọi người cách để giữ lại thiết kế sau khi rời khỏi nhóm Canva. Nếu như mọi người đã từng tham gia những hội nhóm Canva Pro trên mạng xã hội, thì sau khi rời nhóm Canva, chúng ta sẽ không thấy được thiết kế của mình đâu nữa là bởi vì tụi nó đã bị xóa rồi. Vậy thì làm sao để giữ lại thiết kế? Cách thứ nhất, đó là đối với những bạn đã tạo sẵn tài khoản Canva trước khi tham gia bất kỳ nhóm nào, thì bên góc trái màn hình trang chủ sẽ có một nhóm tên là Personal như thế này. Và khi tham gia nhóm khác, mình có thể chuyển từ nhóm đó sang Personal bất kỳ lúc nào. Để giữ lại thiết kế khi đang ở nhóm khác thì đầu tiên mình vào Projects, Add New và chọn Folder và bỏ hết những thiết kế mình muốn giữ lại vào trong folder đó. Sau đó, chọn vào dấu 3 chấm bên phải folder, chọn Copy to another team và chọn Personal. Như vậy thì khi bạn rời khỏi nhóm Canva khác, các thiết kế vẫn sẽ còn ở trong Personal. Cách thứ hai, đối với những bạn chưa tạo ad Canva mà đã vào nhóm trước thì các bạn sẽ không có Personal để lưu trữ. Vì vậy, cách duy nhất để giữ lại thiết kế đó chính là chia sẻ thiết kế cho một cái tài khoản khác mà bạn có, bằng cách chọn vào dấu 3 chấm, Share, chỗ Collaboration Link thì chọn Anyone with the link và điền Gmail khác vào trong chỗ Add Name. Nhược điểm của việc này là bạn phải làm từng thiết kế một chứ không được nhanh chóng như những ai đã có Personal Team. Và sau khi chia sẻ thành công, bạn sẽ đăng nhập vào tài khoản khác để chọn từng thiết kế và make a copy. Như vậy là xong rồi. Vì vậy, mình luôn có một lời khuyên cho mọi người là trước khi tham gia bất kỳ nhóm nào trên Canva hay là mua Canva Pro ở bất kỳ chỗ nào trừ chính chủ Canva, thì hãy tạo sẵn một cái tài khoản và vài cái thiết kế personal trước rồi hẳn tham gia nhóm nhé. Cảm ơn mọi người đã xem. Nếu như mọi người còn bất kỳ điều gì thắc mắc thì hãy để lại bình luận và Hỏi Suppler của bọn mình sẽ cố gắng hỗ trợ hết mức có thể. Chúc mọi người một ngày tốt lành.